Đây từ đây. Này hơn, sợ này hơn tí. Xuôi gió. Chụp ảnh cái đã lên rồi. Xe này lên luôn nhá. Từ từ đây nha. Bay trong cân này em gái xem nó cân cho gái thì em bay. Ngược rồi, ngược lái rồi. Ngược lái. Nó là cắm lại. Rút đi. Mất nguồn à? Xong rồi. Rút pin ra đã cắm lại. Giờ cái con mình. Cắm sạc vô lại. Cắm pin luôn, rút pin ra cắm lại. Nhanh. Em bay ở trước mặt thôi, đừng bay ở sát quá. Bay nhìn đến đường không gặp. Đấy, mai bắn bóc ra bay. Đang tập skin kiểu ấy. Ui đi, con này chớp béo nhìn gì vậy? Ngoài đây anh nhìn chớp, nhìn cái gì thì Chớp chui. Bay đây chở lâu quá. Mỗi là nếu mà ra là đánh Lấy kính của em test thử xem con của em. Em với bác Mạnh bay là vật nước. Còn bằng cái con kia kìa, nó đập sát trên con máy bay số kìa. Nó đập Nó hạ ngay dưới mặt mình. nhưng mà xem nó còn chừa chú à? Có chừa anh à? Quân vòng chưa? Còn đây. Là phát Lên trước à? Anh Huy bị sao đấy? Chú Dũng lên trước em. Con bị sao đấy? Là vào hàng nhá. Đâu rồi chú em bắt đầu chưa? Em đứng ở phía trước kìa, thì là không vướng ai kìa. Đứng là cậu bé. Đứng ở cậu cu con kìa. Biết chứ con máy bay Lắc lên. lắp vào đây. Sẵn nhá. Em lắp để ai chơi thế? Bây giờ chờ đã đông đã. Bác Mạnh lên lên. 1 2 3. thở lắm ra. Không lên nữa là kích vào Máu nha, đừng bảo bố cháu sợ. lên trước đi Hải ơi. Hải lên trước đi. Rồi anh. Đứng ở giúp xong em học sang rồi. Sẵn sàng chưa? Em nhìn vào chĩa đầu tiên kìa. Đấy. Em phải đứng là góc kia, chú vào cái xe kia. Đừng máy bay giật núi ơi. Ba xu đua nhau. Rồi, ok. Bắt đầu bấm máy chưa? Rồi bấm từ nãy rồi. Đấy, con đầu tiên thôi. Rồi dừng lại. Ngắt. Con này nó bị sao rồi đấy? Xem ta đây ấy. Bấm máy nhá. Xem ra đây.
Anh Ngọc Đèn quá. em rôn này. Để quay con này nhá. Rồi. Trên đây có một cái kim. Dưa thành con bộ này cao con nào. Bán hết rồi đúng không? Bán hết rồi. Con này con tay này, con này con tay. Có dạo ra đây bay. Hồi đấy nó không, hồi đấy nó bay con gì không phải. Đấy em bay con gì đúng không? Một mình chả hiểu biết Quên đéo có sao đâu. Đặt luôn. Có chế cháo đi lại không? Không, chả đi cháo. Quên có sao đâu. Đấy rồi thì Nhưng mà về đấy không, nó chủ nhà chủ đó. Thứ ba. Thứ ba. Cái mình bây giờ bán à? Có đặt về bao tiền? Con nó bay kết nối với con flycam à? Hay là con này quan? Các em thì nó tốn đầu tư một lần này. bây giờ em bay con này rôn cũng cắt gà như quắc. Đâu? Máy của anh đâu? Cả người đấy quay lại nó nhìn thấy nó bay mình rồi. Ra lại cánh nữa. Hạ cánh cánh nhá. Thôi ra đằng này. mới con em 405 mới con đi. Rất chi nhiều máy bay các bạn nhé. Tranh thủ ngày chủ nhật một máy bay mô hình. Thế nào mà Thế là cứ nhắm mắt nhắm mũi hạt biết mình hạt sai rồi nhưng mà vẫn cứ cắm pin. Cứ nổ lên đồ phá. Một cái hạ cánh rất an toàn. Có cái hộp không này, không biết đâu. Cái nào cầm đây. Vâng. Bạn này đã về. Anh hết pin là đánh này. Cậu đừng thế. Em hạ đây, em hạ đây. Bay đi nhỉ? Cắm này không sướng nào. Con này em hạ vừa cua, cháo vấn đề em thấy quá đà em cua. Đẹp thế nhờ. Đây gọi là thủy nồi. Vừa bay trên không vừa bay dưới nước, đi dưới nước. Ui, còn có một bia. Đừng xoắn, pin cố định trước.
còn tính lao đi này lật một vòng nữa lên ngửa lên rồi mình có mỗi vòng xoay này mình chưa làm được, làm thêm vòng xoay nữa mới đẹp, cảm giác như lao vật thể nó vút phát lên. Hôm em xem trên có cái kiểu tức là nó